Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Là nhân vật chính trong tác phẩm Thần ấn Vương tọa của Đường Gia Tam Thiếu, Long Hạo Thần được biết đến là con trai của Thần Quang Minh với tiên thiên nội linh lực là 97 điểm. Với sự ưu ái của Quang Minh Chi Tử, hắn nhanh chóng đạt được vô số thành tựu xuất sắc trên con đường tu luyện. Tuy nhiên, điều này không chỉ là nhờ vào thiên phú bẩm sinh mà phần lớn đến từ sự nỗ lực, cố gắng của Long Hạo Thần. Sở hữu chức nghiệp song tư trường giới và thủ hộ kỵ sĩ, con đường trở thành thần ấn kỵ sĩ của Hạo Thần đã gặt hái được cơn mưa thành tựu. Với 3 lĩnh vực, 7 thanh vũ khí đỉnh cao, 23 kỹ năng bao gồm cả kỹ năng tự sáng chế, cộng thêm sự phụ trợ của Linh Lô và tọa kỵ Hạo Nguyệt, sau này Long Hạo Thần đã trở thành chủ nhân của Vĩnh Hằng và sáng tạo thần ấn Vương tọa, là huy hoàng và lãnh tụ thần ấn kỵ sĩ của Kỵ sĩ Thánh Điện. Vậy những lĩnh vực, vũ khí và kỹ năng hắn sở hữu là gì? Trong video này hãy cùng mình tìm hiểu nha. Về lĩnh vực của Long Hạo Thần, hắn được kế thừa hai cái từ thần truyền lại, chính là Quang Thần lĩnh vực và Vĩnh Hằng lĩnh vực. Trong quá trình tu luyện và chiến đấu, Long Hạo Thần đã tìm cách dung hợp hai loại lĩnh vực này làm một và đặt tên là Vĩnh Hằng Quang lĩnh vực. Tiếp theo, khi nhắc về vũ khí của Long Hạo Thần, phải kể đến Kỳ Tích Chi Kiếm hay còn gọi là Lam Vũ, Quang Phủ Dung. Thanh kiếm này còn có được nhờ tham gia khảo hạch của thần kiếm trong Tàm Bảo Các của Kỵ sĩ Thánh Điện. Tiếp đến chính là kiếm Quang Minh Nữ Thần Vĩnh Thán. Thanh kiếm này được Long Hạo Thần hữu duyên có được trong một buổi đấu giá tại Thánh Minh Thành. Vũ khí thứ ba được xưng là thần kiếm sinh mệnh và sáng tạo do Kỳ Tích Chi Kiếm và Quang Minh Nữ Thần Vĩnh Thán dung hợp tạo thành. Tiếp theo trong hành trình đi đến Tử Vong Thâm Uyên, cơ duyên xảo hợp hắn đã có được trang bị cấp sử thi do Nhật Nguyệt Thần Hoa truyền lại, chính là Nhật Nguyệt Thần Hoa Tấm Thuẫn. Tấm thuẫn này bình thường được coi là thần khí, nhưng khi ở trong trạng thái đặc biệt, nó có thể phát ra sức mạnh của siêu cấp thần khí. Và không thể không nhắc đến thanh kiếm có khả năng hủy diệt trụ ma thần mang tên Tử Kim Hạo Nguyệt kiếm. Thanh kiếm là do chính Hạo Nguyệt đã biến thành. Và cũng giống như Hạo Nguyệt, vũ khí thứ 6 của Long Hạo Thần được linh lô tiến hóa của hắn biến thành có tên là Vương Giả kiếm. Thanh vũ khí thứ 7 mang cấp bậc siêu thần khí mà Hạo Thần sở hữu chính là Vĩnh Hằng và sáng tạo thần ấn Vương tọa. Cuối cùng là 23 kỹ năng, trong đó có 17 kỹ năng của cả thủ hộ và trường giới kỵ sĩ mà Long Hạo Thần đã sử dụng được, phân chia thành 9 cấp bậc từ nhất giai cho đến cửu giai. Kỹ năng nhất giai mà Long Hạo Thần hay sử dụng nhất chính là đột thứ. Lấy đột thứ làm căn bản, đồng thời kết hợp với các kỹ năng khác, không thể nghi ngờ sẽ đem đến hiệu quả vô cùng tốt trong chiến đấu. Về kỹ năng nhị giai, Hạo Thần thường xuyên sử dụng bao gồm 4 cái, lần lượt là Thiểm Điện Thứ, Quang Kiếm, Thuần Bạch Chi Nhận và Thật Tự Trảm. Tam giai kỹ năng bao gồm Quang Chi Phản Xạ và Quang Trảm Kiếm. Ưu điểm lớn nhất phải kể đến của kỹ năng này chính là công phòng một thể. Tiếp đến là kỹ năng tứ giai, Long Hạo Thần chỉ sử dụng duy nhất một cái là Quang Trảm Kiếm. Đây có thể nói chính là kỹ năng công kích từ xa mạnh nhất của Kỵ sĩ Thánh Điện. Sau Quang Trảm Kiếm, 3 kỹ năng ngũ giai được con trai Quang Minh thường xuyên sử dụng phải kể đến Thăng Long Kích, Thanh Kiếm và Xúc Thế. Bên cạnh đó, trong chiến đấu, Long Hạo Thần cũng đan xen các kỹ năng này với 2 kỹ năng lục giai bao gồm Thuẫn Tường và Thần Ngự Cách Đáng để gia tăng khả năng phòng ngự đến tối ưu. Sau này khi thực lực đạt đến trình độ nhất định, có 4 kỹ năng thất giai mà Hạo Thần ưu tiên sử dụng trong chiến đấu phải kể đến lần lượt là Hy Sinh, Kiếm Tinh Vũ, Quang Diệu Chi Thể và Nguyên tố Mẫn Diệt Quang Hoàn. 2 kỹ năng cuối cùng hắn dùng đều thuộc kỹ năng của thủ hộ kỵ sĩ, chính là Cam Lâm thuật bát giai kỹ năng và Thần Thánh Cam Lâm thuộc hàng cửu giai. Ngoài những kỹ năng trên, Long Hạo Thần còn tự sáng chế ra 3 kỹ năng nữa. Đầu tiên là Quang Chi Đãng Dạ, đây có thể xem như bản nâng cấp của Thánh Quang Cháo. Không chỉ giúp lực phòng ngự tăng lên gấp đôi mà uy lực có thể sánh bằng ma pháp cấp 5. Quan trọng là thời gian phóng thích so với dùng Thánh Quang Cháo càng ngắn. Tiếp đến là Diệt Ma Thiểm. Đây là lĩnh ngộ kỹ năng đến từ Thiểm Điện Thứ và Lam Vũ, Quang Phù Dung biến hóa ảo diệu, lại thêm vào Quang Chi Đãng Dạ uy lực tăng lên gấp bội mà tiêu hao linh lực chỉ tương đương với kỹ năng ngũ giai. Cuối cùng là kỹ năng Quang Liệu Thuật được Long Hạo Thần tự lĩnh ngộ và sáng chế ra, có công dụng trị liệu và tự chữa thương. Bên cạnh 3 kỹ năng tự sáng chế này, Long Hạo Thần còn được phụ thân mình là Long Tinh Vũ dạy cho hắn các kỹ năng mà y tự sáng chế. Cho đến nay, kỹ năng mà hắn vẫn hay sử dụng trong các trường hợp nguy hiểm chính là Đấu Sát Toàn Viên Kiếm, không chỉ đem sức mạnh bản thân tăng đến cực hạn mà còn có thể phóng xuất ra công kích chí mạng. Trên đây là toàn bộ lĩnh vực, vũ khí và kỹ năng của Long Hạo Thần mà mình tổng hợp được. Video còn nhiều thiếu sót, rất mong được sự góp ý đến từ tất cả các bạn. Đừng quên đăng ký kênh để biết thêm nhiều điều thú vị hơn nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.